Xem bóng đá mới thấy có nhiều đội tuyển rất là hay và cũng rất là lạ, và người ta luôn đặt những câu hỏi về những đội tuyển ấy. Trong đó có đội tuyển Cộng hòa Dân chủ Congo. Đây là một nước như thế nào? Có lớn hay không? Có nhiều tài nguyên hay không? Và bao nhiêu năm thì được ăn Tết một lần? Cộng hòa Dân chủ Congo, hay đơn giản được gọi là Congo một cách gọi tắt nhưng chưa đầy đủ. Một cách gọi nữa đó là Congo Kinshasa theo tên của thủ đô, hoặc trước đây có tên gọi là Zaire. Đây là một quốc gia nằm ở Trung Phi và diện tích của đất nước này lớn thứ hai tại châu Phi, chỉ sau đất nước Algeria mà thôi. Với diện tích là 2,345 triệu km vuông thì đây là đất nước lớn thứ 11 ở trên thế giới. Dân số của họ ước tính đạt khoảng 125 triệu người, như vậy là cũng đông dân khoảng thứ tư châu Phi. Và điều bất ngờ, đây là quốc gia nói tiếng Pháp đông dân nhất trên thế giới, tức là đông dân hơn chính cả nước Pháp. Về mặt địa lý, Cộng hòa Dân chủ Congo là một trong những quốc gia có nhiều láng giềng nhất tại châu Phi. Quốc gia này giáp với 9 quốc gia khác, gồm có: một là Cộng hòa Congo, ở nước này thì không có chữ dân chủ ở giữa để phân biệt với Cộng hòa Dân chủ Congo. Hai là Cộng hòa Trung Phi, ba là Nam Sudan, 4 là Uganda, 5 là Rwanda, 6 là Burundi, 7 là Tanzania. Hai nước này không có biên giới trên đất liền mà phân định ranh giới trên mặt hồ, và hồ ở đây là hồ Tanganyika. 8 là Zambia và 9 là Angola. Ngoài ra, Cộng hòa Dân chủ Congo còn có khoảng 37 km bờ biển trên Đại Tây Dương. Đây là một trong những đường bờ biển ngắn nhất trên thế giới đối với một quốc gia có diện tích siêu to khổng lồ như vậy. Trên thế giới có hai nước Congo, một nước là Cộng hòa Dân chủ Congo, một nước thì bỏ chữ dân chủ kia đi. Vậy thì tên gọi Congo này có nghĩa là gì? Tên gọi Congo bắt nguồn từ Vương quốc Congo. Đây là một vương quốc hùng mạnh từng tồn tại từ khoảng thế kỷ thứ 14 đến thế kỷ thứ 19 ở khu vực cửa sông Congo. Như vậy là tên của vương quốc này thì cũng bắt nguồn từ tên của một dòng sông. Mà thực ra tên chuẩn của họ phải là Ba Congo. Nhưng khi những người châu Âu đến đây thì có lẽ họ không nghe rõ nên bỏ chữ Ba đi, còn mỗi là Congo thôi. Và cái tên đó đã gắn liền với con sông, gắn liền với tên của hai quốc gia. Vì hiện nay có hai quốc gia đều mang tên Congo nên để tránh nhầm lẫn, thế giới thường dùng tên thủ đô để phân biệt. Cộng hòa Dân chủ Congo mà chúng ta đang nhắc đến còn được gọi là Congo Kinshasa bởi vì thủ đô là Kinshasa. Trong khi đó Cộng hòa Congo được gọi là Congo Brazzaville theo tên thủ đô này. Điều thú vị là Kinshasa và Brazzaville nằm đối diện nhau qua sông Congo, chỉ cách nhau vài cây số, khiến đây trở thành hai thủ đô gần nhau bậc nhất trên thế giới nếu tính theo khoảng cách đường chim bay. Ngoài ra, nước Cộng hòa Dân chủ Congo từng mang tên là Zaire từ năm 1971 đến năm 1997 dưới thời của Mobutu Sese Seko, nên trong các tài liệu cũ bạn vẫn có thể bắt gặp tên gọi này. Về mặt con người, nước Cộng hòa Dân chủ Congo có dân số khoảng 125 triệu người, là quốc gia đông dân thứ tư của châu Phi sau Nigeria, Ethiopia và Ai Cập. Đây cũng là quốc gia nói tiếng Pháp đông dân nhất thế giới, vượt xa cả chính nước Pháp. Dân số nước Congo rất trẻ, với tuổi trung vị chỉ khoảng 17 năm, nghĩa là cứ 2 người thì có một người dưới 17 tuổi. Mỗi năm nước này lại tăng thêm khoảng 3 triệu người, thuộc nhóm có tốc độ gia tăng dân số nhanh nhất trên hành tinh. Tuy nhiên, quy mô dân số lớn lại đi kèm với nhiều thách thức khi phần lớn người dân vẫn sống trong điều kiện nghèo khó, cơ sở hạ tầng yếu kém và nhiều khu vực còn chịu ảnh hưởng của xung đột kéo dài. Trong nhiều thập kỷ, chiến tranh và bạo lực đã khiến hàng triệu người Congo phải rời bỏ quê hương. Theo các cơ quan của Liên Hợp Quốc họ thống kê thì hiện có khoảng 1 triệu người tị nạn Cộng hòa Dân chủ Congo đang sinh sống ở mấy nước láng giềng như là Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania và Zambia. Bên cạnh đó lại có khoảng 7 triệu người trong chính đất nước này cứ đi từ chỗ nọ sang chỗ kia để mà tránh chiến tranh và xung đột. Ngoài những người tị nạn vì chiến tranh, cộng đồng người Cộng hòa Dân chủ Congo ở nước ngoài hiện diện khá đông tại Bỉ, bởi vì nước này ngày xưa là thuộc địa của Bỉ, ở Pháp, ở Canada, ở Anh và ở Mỹ. Đó là nơi họ học tập, lao động và hình thành những cộng đồng người Cộng hòa Dân chủ Congo lớn trong nhiều thập kỷ. Tại sao lại di cư sang những nước kia thì nó cũng liên quan mật thiết đến lịch sử. Lịch sử của Cộng hòa Dân chủ Congo là một trong những câu chuyện biến động nhất của châu Phi. Những con người cổ xưa đã sinh sống ở vùng đất này từ hàng chục nghìn năm trước. Trước khi người châu Âu đặt chân đến đây, nơi đây từng tồn tại nhiều vương quốc mạnh, kiểm soát những tuyến đường thương mại, đó là ngà voi, đồng, muối và nô lệ ở Trung Phi. Đến cuối thế kỷ 19, trong thời kỳ các cường quốc châu Âu chia nhau châu Phi, thì vua Leopold đệ nhị của Bỉ đã biến Congo trở thành tài sản cá nhân mang tên Nhà nước Tự do Congo từ cuối thế kỷ 19. Đây là một trong những chế độ thực dân tàn bạo nhất trong lịch sử, khi hàng triệu người dân đã bị thiệt mạng hoặc cưỡng bức lao động để khai thác cao su và ngà voi.
Trước áp lực quốc tế năm 1908, Bỉ buộc phải tiếp quản vùng đất này và thành lập thuộc địa Congo thuộc Bỉ. Còn trước đây vùng đất này là tài sản riêng của nhà vua. Đến năm 1960, Congo giành độc lập từ Bỉ, nhưng gần như ngay lập tức rơi vào hỗn loạn. Thủ tướng đầu tiên của họ đó là Lumumba bị ám sát chỉ vài tháng sau khi độc lập, trong bối cảnh chiến tranh lạnh khiến các cường quốc can thiệp mạnh vào châu Phi. Đến năm 1965 thì vị tướng C.C. Seko đã tiến hành đảo chính và nắm quyền. Ông mới đổi tên đất nước thành Zaire vào năm 1971, đồng thời xây dựng chế độ cầm quyền của mình kéo dài hơn 30 năm. Dù đất nước này sở hữu nguồn tài nguyên khoáng sản khổng lồ, phần lớn của cải chỉ tập trung vào giới cầm quyền, còn đa số người dân vẫn thuộc dạng nghèo đói. Sau cuộc diệt chủng ở Rwanda, hàng xóm của Cộng hòa Dân chủ Congo vào năm 94, hàng triệu người tị nạn và các nhóm vũ trang đã tràn sang Cộng hòa Dân chủ Congo, châm ngòi cho cuộc chiến tranh Congo lần thứ nhất vào năm 96, năm 97, rồi chiến tranh Congo lần thứ hai vào năm 98 đến năm 2003. Các cuộc chiến có sự tham gia của nhiều quốc gia châu Phi, đặc biệt là cuộc chiến lần thứ hai nên được gọi là Đại chiến châu Phi, khiến khoảng 5 đến 6 triệu người thiệt mạng do chiến tranh, đói kém và bệnh tật, trở thành một trong những cuộc xung đột đẫm máu nhất kể từ sau Thế chiến thứ hai. Ngày nay, dù đã có những cuộc bầu cử và chuyển giao quyền lực, miền đông của Cộng hòa Dân chủ Congo vẫn còn hơn 120 nhóm vũ trang hoạt động. Quốc gia này vẫn đang nỗ lực để ổn định trong nước và khai thác nguồn tài nguyên khổng lồ để phát triển. Và nói đến tài nguyên thì bây giờ hãy xem họ giàu hay nghèo. Về tài nguyên thì họ rất giàu. Cộng hòa Dân chủ Congo được xem là một trong những quốc gia giàu tài nguyên nhất trên thế giới. Nước này sở hữu khoảng 50 đến 70% trữ lượng coban đã biết của toàn cầu. Đây là khoáng sản không thể thiếu để sản xuất pin xe điện, điện thoại và máy tính. Cộng hòa Dân chủ Congo cũng có trữ lượng rất lớn về đồng, về coltan, về kim cương, về vàng, về thiếc, về wolfram, về lithium, về uranium. Nói tóm lại là khoáng sản ở dưới đất thì cực kỳ nhiều. Ngoài khoáng sản, nước này còn có hơn 150 triệu hecta rừng nhiệt đới, lớn thứ hai trên thế giới chỉ sau Brazil. Đừng nghĩ rằng cứ ở châu Phi thì không có rừng. Ngoài ra là còn có hệ thống sông ngòi khổng lồ với sông Congo, con sông có lưu lượng nước lớn thứ hai trên thế giới sau sông Amazon. Riêng tiềm năng thủy điện của sông Congo được ước tính có thể cung cấp khoảng 13% sản lượng thủy điện tiềm năng, không phải là của đất nước này đâu mà là của toàn thế giới. Thế nhưng nghịch lý, Cộng hòa Dân chủ Congo lại thuộc nhóm quốc gia nghèo nhất trên hành tinh. GDP bình quân đầu người chưa đầy 1.000 đô, nằm trong nhóm thấp nhất thế giới. Nguyên nhân chủ yếu là hàng chục năm nội chiến, tham nhũng, quản lý yếu kém, tài nguyên bị khai thác, nhưng giá trị gia tăng thì không ở lại trong đất nước. Người ta thường gọi đây là lời nguyền tài nguyên, tức là càng giàu khoáng sản thì càng dễ xảy ra xung đột và nghèo đói nếu không biết cách quản lý. Vì vậy, dù được ví là một kho báu nằm dưới lòng đất, phần lớn người dân Cộng hòa Dân chủ Congo vẫn chưa được hưởng lợi từ sự giàu có đó và nhiều khu vực vẫn thiếu điện, đường xá, trường học cũng như những dịch vụ y tế cơ bản. Phải chăng từ những điều này thì người ta mới nói rằng là đợi đến Tết Congo, tức là đợi rất lâu, và ở Việt Nam vẫn truyền miệng câu nói đó. Rồi Việt Nam thì lại nói rằng ở nước này 50 năm mới được ăn Tết một lần. Thì sự thật không phải là như vậy. Ở Cộng hòa Dân chủ Congo, năm mới chính thức vẫn diễn ra vào ngày mùng 1 tháng 1 theo dương lịch. Bởi vì đây là quốc gia từng là thuộc địa của Bỉ nên họ sử dụng lịch dương như phần lớn thế giới. Người dân cũng nghỉ lễ, vẫn tụ họp gia đình, tổ chức tiệc, bắn pháo hoa nếu có điều kiện như nhiều nước khác. Vì vậy câu nói đợi đến Tết Congo hoặc là Congo 50 năm ăn Tết một lần hoàn toàn không có cơ sở lịch sử hay là văn hóa. Và cái câu nói đợi đến Tết Congo thực sự là mình tìm kiếm ở rất nhiều ngôn ngữ khác, tìm kiếm ở rất nhiều nước khác đều không thấy. Nó chỉ tồn tại ở Việt Nam và duy nhất tại Việt Nam mà thôi. Nó bắt nguồn khi cái tình hình khủng hoảng của quốc gia châu Phi này xuất hiện liên tục trên các bản tin thời sự. Rồi từ đó khiến Congo trở thành một khái niệm đại diện cho sự xa xôi, mịt mù, đầy bất ổn trong tâm trí người Việt thời bấy giờ. Và không biết là ai đã nghĩ ra một cái câu ví von như vậy. Thế thì có người lại thắc mắc hay là cái câu này nói về đất nước Congo bên cạnh, tức là Cộng hòa Congo. Thì Cộng hòa Congo cũng giống hệt Cộng hòa Dân chủ Congo, mỗi năm cũng ăn Tết đúng một lần vào ngày mùng 1 tháng 1 dương lịch. Một lần nữa lại phải nhắc lại, câu đợi đến Tết Congo chỉ là một câu nói của người Việt, không liên quan đến lịch hay phong tục của bất kỳ nước Congo nào. Người dân ở cả hai nước Congo đều không sử dụng cách nói này và cũng không có truyền thuyết nào về việc 50 năm mới được ăn Tết một lần. Nếu mà họ biết người Việt Nam nói như vậy, chắc là họ ngạc nhiên lắm. Cuối cùng, hãy nói về bóng đá ở Cộng hòa Dân chủ Congo. Bây giờ chúng ta xem World Cup thì chúng ta mới biết đến họ, nhưng mà thực ra bóng đá quốc gia này rất là nổi tiếng. Bóng đá ở Cộng hòa Dân chủ Congo có truyền thống mạnh hơn rất nhiều người nghĩ. Đây là một trong những cường quốc bóng đá của châu Phi trong lịch sử. Đội tuyển quốc gia của họ có biệt danh là những chú báo, từng 2 lần vô địch cúp bóng đá châu Phi vào những năm 60 và những năm 70 của thế kỷ trước.
Lúc này họ còn mang tên Zaire. Họ cũng trở thành quốc gia đầu tiên ở vùng hạ Sahara giành vé dự FIFA World Cup vào năm 1974. Những năm gần đây, đội tuyển dần hồi sinh đã chơi hay tại AFCON 2024 và trở lại World Cup 2026 sau nửa thế kỷ vắng bóng. Điều khiến nhiều người bất ngờ là rất nhiều cầu thủ Cộng hòa Dân chủ Congo đang thi đấu tại châu Âu. Lý do lớn nhất là làn sóng di cư sang Bỉ, Pháp, Anh, Hà Lan kéo dài hàng chục năm do chiến tranh và mối quan hệ thuộc địa với Bỉ. Rất nhiều cầu thủ sinh ra ở châu Âu nhưng có cha mẹ là người Cộng hòa Dân chủ Congo được đào tạo từ nhỏ trong những học viện hàng đầu của các câu lạc bộ lớn. Khi trưởng thành, một số người chọn khoác áo Bỉ, Pháp hoặc Anh, nhưng cũng có rất nhiều người quyết định trở về cống hiến cho quê hương của mình, cho gia đình của mình, nếu như mà họ không đáp ứng đủ điều kiện khoác áo các đội tuyển quốc gia kia về mặt tài năng, hoặc đôi khi là họ chọn vì yêu Cộng hòa Dân chủ Congo. Thì một số cầu thủ nổi tiếng có thể nhắc đến như là Aaron Wan-Bissaka, Ansel Tuanzebe, những người đã từng chơi trong MU, hay là Mbemba, Wissa, Sadiki hoặc là Cedric Bakambu. Thực tế, xuất khẩu cầu thủ gần như là một thế mạnh của bóng đá Cộng hòa Dân chủ Congo. Giải vô địch quốc gia trong nước chưa đủ mạnh vì họ còn mải miết lo những cái chuyện khác, rồi là chiến sự rất là phức tạp. Thế nên những cầu thủ giỏi thường được các câu lạc bộ ở Bỉ, Pháp, Thổ Nhĩ Kỳ phát hiện từ rất sớm. Bên cạnh đó, Liên đoàn bóng đá Cộng hòa Dân chủ Congo vài năm gần đây đã chủ động xây dựng mạng lưới săn tìm cầu thủ gốc Congo trên khắp châu Âu, thuyết phục họ chuyển đổi đội tuyển quốc gia. Kết quả là, ở một số giải đấu gần đây, phần lớn đội hình Cộng hòa Dân chủ Congo là các cầu thủ được đào tạo tại châu Âu, giúp chất lượng đội tuyển tăng lên đáng kể và góp phần đưa họ trở lại sân khấu World Cup. Ở World Cup, họ cũng đã chơi rất quả cảm nhưng không tiến quá xa được và đã bị loại bởi đội tuyển Anh. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị thì bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.